lại tiếp tục trải nghiệm các thế giới bản sao của 99 đêm trong rừng. Còn về thế giới mà tôi sắp trải nghiệm là thế giới 99 đêm cố thủ ở lửa trại. Bối cảnh mở đầu câu chuyện kể về một hôm nọ tôi đang trông nom bọn trẻ ở cô nhi viện, nơi cưu mang những đứa trẻ mồ côi, không cha không mẹ, bị bỏ rơi từ khi còn nhỏ. Vào ngày định mệnh ấy, đột nhiên có một tổ chức bí ẩn nào đó xông thẳng vào cô nhi viện và chúng bắt đi 4 đứa trẻ mà tôi không kịp trở tay. Tôi với tư cách là một người bảo mẫu của 4 đứa trẻ, tôi phải đích thân một mình tiến vào khu rừng được đồn đại rằng có một tổ chức buôn người đang hoạt động sâu ở bên trong. Như thường lệ, tôi có 99 ngày để tìm ra được bọn trẻ bị bắt cóc. Tôi sẽ đối đầu với những nguy hiểm cam go khó nhất từ trước đến nay: xác sống, sói xám, lợn rừng, thổ phỉ và thứ nguy hiểm nhất, sói đột biến. Thế thì tôi có tìm ra được bọn trẻ và đưa chúng về nhà an toàn hay không? Hay rằng tôi sẽ thất bại ở nhiệm vụ lần này? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, hiện giờ tôi đã đến được khu rừng mà bọn tổ chức buôn người đang hoạt động. Để sống sót ngày qua ngày, lửa trại là bắt buộc không thể thiếu nếu muốn xua đuổi được thú dữ, và một bàn chế tạo để chế tác được những công cụ phòng thủ và sinh tồn. Mỗi khi ngọn lửa trại càng cháy lớn chừng nào thì phạm vi khu rừng sẽ được mở rộng chừng đó. Điều này có nghĩa danh sách mất tích về 4 đứa trẻ sẽ được hiển thị ở tấm bảng này. Đồng thời tôi đã chuẩn bị một chiếc túi chứa đồ với 5 sức chứa và một cây rìu dùng để lấy gỗ. Trong giai đoạn đầu tôi sẽ đốn hạ được thật nhiều gỗ cũng như là nguyên liệu quan trọng cho việc chế tạo. Chỉ mất vài khúc gỗ thì lửa trại đã bùng nổ được ngọn lửa cấp 1 và rất gần khu trại tôi có một căn nhà cabin, bên trong có phế liệu, một chiếc giường, khi mở ra tôi có được một chiếc túi 10 sức chứa, quá tuyệt. Vẫn còn tiếp là một khu trại hoang, có hòn than, một chiếc đèn pin, một bảng thiết kế tháp nỏ bắn tên. Điều kỳ diệu, tôi lại mở dương được cây rìu tốt hơn. Không thể ngờ rằng mới ngày đầu tiên tôi đã có được những thứ vừa có, đây thật sự là lời chúc phúc của trời ban cho. Vài giây ngắn ngủi sau thì màn đêm sẽ buông xuống, trong rừng có gà, tôi sẽ tranh thủ làm thịt vài con để có bữa tối căng bụng. Chờ đã, dù tôi biết trời đã tối, nhưng nhìn xem, có vài con zombie từ sâu trong rừng tấn công vào trại tôi. Chuyện này đến với tôi quá đường đột, nhưng tôi nhớ rằng tôi có một bản thiết kế tháp nỏ bắn tên, hãy thử công dụng phòng thủ của nó. Tháp nỏ bắn tên quá hợp lý khi là một công cụ phòng thủ. Nhờ tháp nỏ hỗ trợ mà tôi đã tiêu diệt sạch bọn zombie dễ dàng. Chúng có rơi ra tiền khi chết, có thể tiền sẽ mua được thứ gì đó chăng? Chào buổi sáng ngày thứ hai, lửa trại tiếp tục được cháy mạnh hơn. Tôi đã hết đồ ăn, hôm nay tôi sẽ dành ra vài giờ để săn bắt ít thịt gà. Khi tôi hạ được một con gà, nó có rơi ra một món vũ khí, trông như là một món đồ bằng cao su mà đã từng là mưa làm gió trên mạng xã hội từ lâu. Có một con nai con ở đây, sẵn tiện tôi sẽ thử sát thương của món vũ khí đồ chơi. Có thể thấy rằng vũ khí con gà có chỉ số sát thương cao hơn cây rìu. Ôi trời, giữa ban ngày vẫn có zombie ở rải rác trong rừng, tôi phải cẩn thận hơn khi đi tìm tài nguyên mới được. Thời gian ban ngày vẫn còn nhiều, tôi bắt gặp một trang trại ngựa, rất nhiều tên zombie đang ẩn nấp bên trong. Không phải lo, với vũ khí gà cao su thì tôi dọn sạch bọn này dễ như ăn bánh. Trong đây chỉ có phế liệu và phế liệu, thế mà tôi tưởng rằng ở đây tôi sẽ tìm được một ít lúa mì chứ. Ban đêm lại đến, bọn zombie vẫn lại đến cùng màn đêm. Giờ thì tôi nhận ra cứ mỗi đêm chúng đều xuất hiện, chứng tỏ tôi bắt buộc phải có mặt ở lửa trại khi đêm đến để phòng thủ. Dù sao trời tối mà tôi vẫn còn bên ngoài thì cũng không phải gọi là ý hay. Sáng ngày thứ ba, có một vị thương gia đến trại. Ông ấy trông rất bí ẩn. Số tiền mà tôi có được nhờ tiêu diệt zombie, tôi có thể mua được những món vũ khí mà ông ấy bán. Một chiếc áo giáp cơ bản với 60 tiền, thêm một cây dao quân đội, cuối cùng là một khẩu súng ngắn. Tôi đã có cho mình bộ vũ trang được đổi lấy từ công sức tôi bỏ ra. Nhưng tôi không hiểu nổi cây dao mua bằng tiền mà lại có chỉ số sát thương thấp hơn một món đồ chơi cao su, không thể nào cấn hơn được nữa. Hiện tại danh sách 4 đứa trẻ mất tích đã hiển thị được một đứa trẻ đầu tiên là một bé gái, nhưng giờ tôi chưa sẵn sàng cho việc giải cứu em ấy. Vì vũ khí của tôi vẫn còn rất hạn chế, đạn dược chẳng hạn, tôi nên dành ra vài ngày để tìm tài nguyên được tốt hơn. Khẩu súng lục tôi vừa mới mua chỉ có 6 viên đạn, sát thương còn kém hơn vũ khí cận chiến, và tôi có được một chiếc mũ bảo hiểm từ trong dương. Chiếc mũ này cũng được xem là giáp, mặc dù tầm nhìn bị hạn hẹp. Đã đến lúc tôi cần phải tạo một số thứ để phòng thủ trước khi đêm đến. Đặt vài tấm gỗ có gai quanh lửa trại cũng là một sáng kiến hay. Thứ này nó sẽ gây một ít sát thương cho bọn zombie khi giẫm phải. Ở 2 đêm trước số lượng zombie tấn công chỉ có 4, giờ đã lên đến 6 con. Vậy có thể nói rằng khi tôi ở đây càng nhiều ngày thì số lượng zombie từ đó cũng tăng theo. Tôi nghĩ rằng về những ngày sau không chỉ đơn giản là zombie tấn công mà có khi còn có thực thể mạnh mẽ khác đấy. Đến với ngày thứ tư, hôm nay ở phía bắc khu rừng, tôi đã rất bất an khi thấy một cái đầu hóa thạch của loại quái vật cổ xưa nào đó. Nhưng nghĩ lại nếu loại quái vật này vẫn còn sống ở đây, thì đáng lẽ tất cả mọi sinh vật trong khu rừng này đã không còn sống rồi.
Đi ra xa hơn, có một căn nhà kỳ lạ ở chỗ không như bao căn nhà gỗ khác, vì có một tấm vải phủ ở trước cửa chính ngôi nhà ghi dãy ký tự tín hiệu cầu cứu. Tôi biết chắc đứa trẻ của tôi có thể nó đang bị nhốt bên trong. Một vài con zombie chào đón tôi khi tôi mở cửa, thậm chí trong nhà còn có cả zombie biết bắn súng, dường như nó thông minh hơn zombie cơ bản. Trên lầu chỉ còn 2 tên zombie còn lại. Sau khi tôi hạ hết đám zombie canh gác, phía sau cánh cửa phòng là một bé gái, chính là đứa trẻ của tôi. Tôi cũng đã nói chuyện với em ấy bảo sẽ tự mình rời khỏi đây, nên tôi không cần phải đích thân dẫn em ấy về nhà. Và phần thưởng cho việc giải cứu thành công là một chiếc mũ giáp quân đội, một ít kim cương và viên pha lê đỏ, cuối cùng là một cây dao dài từ trong dương. Tôi có hơi lo lắng về sự an toàn của em ấy, nhưng tôi phải tin em ấy sẽ tự mình tìm được đường về nhà. Và chỉ số sát thương từ cây dao mới tốt hơn chút so với món đồ chơi con gà. Trời cũng bắt đầu tối dần, đến lúc quay lại với lửa trại được rồi. Ngày thứ tư tôi đã tìm ra được đứa trẻ đầu tiên, 3 đứa trẻ còn lại sẽ hiển thị khi tôi nâng cấp sức cháy của ngọn lửa trại. Ngày thứ 5, cơ thể tôi bắt đầu có vài dấu hiệu mệt mỏi do thiếu chất vitamin và chất xơ, vì vậy tôi sẽ tạo vài mảnh đất tự trồng cà rốt mỗi ngày. Đúng thật rằng chỉ có rau củ mới khiến sức khỏe càng phấn chấn hơn. Số lượng zombie đã tăng lên đáng kể, may thay 2 tháp nỏ bắn tên đang phòng thủ rất hiệu quả. Khi tôi mãi mê trong sự chiến thắng, bất thình lình có một con sói khổng lồ lao đến. Lúc trước tôi từng nói rằng nhất định sẽ có vài thực thể khác không chỉ đơn giản là zombie, dù vậy con sói này đã bị tháp nỏ bắn hạ, tôi cũng yên tâm hơn. Nhìn xem, tiền từ con sói này mang lại rất nhiều và cả kim cương. Sáng ngày thứ 6 người giao dịch lại đến, tôi mua cho mình một cây diều mạnh hơn, một cây súng trường. Súng trường chỉ có một viên đạn nên tôi phải tiết kiệm, còn cây diều mạnh hơn tôi đã có thể chặt được cây cổ thụ. Gỗ từ cây cổ thụ có sẽ đủ tôi dùng vài ngày luôn đấy. Cà rốt đã tăng trưởng rất tốt mặc dù tôi không tưới nước cho chúng. Buổi sáng ngày hôm nay lót bụng vài củ cà rốt cũng không tệ. Tôi sẽ kiên trì dựng thêm tháp nỏ bắn tên, đây chính là nòng cốt quan trọng trong đợt tấn công từ zombie, và tôi nhận rằng tôi có thể tạo đạn dược từ bàn chế tạo. Đương nhiên tôi sẽ ưu tiên tạo đạn súng trường. Uy lực của súng trường sẽ khủng khiếp như cơn đau của nó, việc cứu 3 đứa trẻ còn lại chỉ là vấn đề thời gian. Trong khu rừng này có thêm một loại thức ăn mới để tôi tầm bổ, đó là thịt tuần lộc. Vẻ hiền lành của chúng từng làm tôi không nỡ xuống tay, nhưng vì sự sống còn nên tôi cần phải làm điều cần làm. Dựa theo bản đồ tôi biết rằng diện tích khu rừng này là cực kỳ rộng. Tôi đã khám phá ở nhiều nơi nhưng vẫn chưa khám phá xong hết khu rừng. Lúc tôi đã quá xa với lửa trại, tôi gặp 2 mối nguy hiểm mới, sói xám và zombie thổ phỉ. Về sói xám tôi cũng đã xử lý được, còn về zombie thổ phỉ, chúng mạnh hơn, khỏe hơn, tôi đành phải dùng súng nếu không muốn bị thương. Giờ tôi mới để ý, vật phẩm từ con sói chết rơi ra là một cây chùy răng sói. Sát thương của nó thật tuyệt vời, mạnh mẽ hơn nhiều cây dao của tôi. Không ngờ con sói xám đó lại có món vũ khí mạnh bạo này đấy. Để được an toàn hơn khi zombie tấn công, tôi sẽ tạo một chiếc tháp. Tôi có thể đứng trên tháp để dùng súng bắn zombie như người thiện xạ. Có vẻ dùng súng bắn chậm hơn nhiều so với cách cận chiến. Thôi thì cận chiến cho nhanh vậy. Tôi đã sống sót trong rừng được 8 ngày. Ngày hôm nay tôi lại nhặt tài nguyên để tạo công cụ phòng thủ, nhưng không biết bằng cách nào tôi lại may mắn gặp ngôi nhà đang giam đứa trẻ thứ 2. Chắc hẳn đứa trẻ đó đang rất muốn được về nhà. Giờ thì tôi đã gặp được chúng, chính là bọn thổ phỉ. Chúng có súng, giáp của tôi sẽ chặn được đạn. Còn lại là zombie thổ phỉ, chúng quá yếu để cản đường được tôi cứu đứa trẻ. Đứa trẻ được cứu là một bé trai mặc bộ đồ con ếch. Bé cũng bảo rằng sẽ tự mình về nhà. Thật sự tôi quá sốc khi 2 đứa trẻ tôi cứu đều nói như nhau. Dù vậy hy vọng em ấy về nhà an toàn. Phần thưởng khi giải cứu không có gì đặc biệt, tôi đã có trang bị tốt hơn những thứ này. Tuy thế tôi vẫn vui khi đã tìm ra được đứa trẻ kế tiếp. Quên mất tôi phải lấy viên pha lê đỏ, vì viên pha lê này là nguyên liệu quan trọng để chế được các công cụ cực kỳ có lợi. Lúc về lửa trại thì tôi đã lọt vào tầm ngắm lợn rừng. Nó là một loại thú rất hung hăng khi bị đe dọa, đó chỉ là đối với người khác. Còn đối với tôi thì nó là một món thịt nướng mang đậm vị hấp dẫn. Ngày thứ 9, ngân sách hiện tại tôi có hơn 500 tiền. Mua một chiếc túi với 20 sức chứa, một áo giáp thật sự có thể chống đạn và một thanh katana, mức sát thương sẽ cao hơn nhiều. Nếu không có người thương gia bán cho tôi những thứ này thì chắc có lẽ cuộc sống trong rừng của tôi sẽ trở thành một cơn ác mộng. Lửa trại đã đạt được cấp 5, đứa trẻ thứ 3 cũng đã hiển thị. Có thể ngày hôm sau tôi sẽ lên đường tìm đứa bé. Giờ thì tôi sẽ chặt gỗ để sẵn sàng cho cuộc tấn công đêm nay. Mất ít gỗ và phế liệu tôi đã tạo được một tấm thép gai. Bọn zombie sẽ khóc thét nếu dẫm phải lên đây. Zombie đã lên đến 15 con. Nếu chúng muốn hạ được tôi thì bắt buộc chúng phải hạ được toàn bộ công cụ phòng thủ của tôi trước đã. Ngày thứ 10, tôi bắt gặp một nhà thờ. Không có gì ngạc nhiên khi bọn thổ phỉ ở bên trong, vì chúng đã cho cha xứ và linh mục về với Chúa. Tài nguyên trong nhà thờ chỉ có vài món đồ cơ bản. Biết vậy tôi không cần tốn thời gian để giải phóng nhà thờ rồi. Rất gần nhà thờ, tôi gặp người lính đánh thuê đã bị nhiễm zombie. Ở đằng xa tôi có thể thấy có cả gấu. Tôi không muốn bị nó thấy. Và nhìn này, tôi đã tìm được ngôi nhà đang giam đứa trẻ thứ 3. Bên trong có một người lính. Có Chúa mới biết tại sao lính trong quân đội lại bắt cóc những đứa trẻ. Tuy vậy tôi không hề quan tâm người trong chính phủ. Chỉ cần làm hại bọn trẻ là tôi xem như kẻ thù.
Sau trận chiến căng thẳng tôi đã cứu được đứa trẻ thứ 3, là một bé gái mặc bộ đồ cá mập và em ấy cho tôi rất nhiều kim cương. Kim cương là một loại tiền tệ ở ngoài sảnh thế giới, còn giờ thì ở thế giới này kim cương không khác gì là một loại khoáng vật vô giá trị. Khi tôi quay về lửa trại thì thời tiết đã chuyển biến xấu, cơn mưa bất chợt ập đến. Khi mưa, nó sẽ khiến gỗ và lửa trại bị ẩm ướt, mau tốn nhiên liệu hơn. Lần thứ 2 con sói cơ bắp đến thăm tôi. Thân hình to cao của nó cũng không giải quyết được vấn đề đối thủ của nó quá mạnh hiện giờ. Thậm chí tôi còn chưa dùng một cuộn băng gạc nào kể từ khi đặt chân đến khu rừng này. Ngày thứ 11, tôi đã hoàn thành việc nâng cấp bản chế tạo đến cấp tối đa, kèm theo là một loại vũ khí phòng thủ vô cùng vững chắc. Đó là thác súng máy tự động. Đây là loại súng máy hạng nặng. Dễ hiểu hơn, khẩu súng này sẽ biến mục tiêu của nó thành một cái xác trông như tổ ong vậy. Không thể phủ nhận rằng tháp súng máy này rất đáng tốn nguyên liệu để tạo ra nó. Tôi chỉ đứng nhìn không cần phải làm gì, trong khi lúc này đã có đến gần 20 con zombie. Cho bình minh ngày thứ 12, vị thương gia hôm nay ông ấy có vài thứ mà tôi rất hứng thú để mua. Đầu tiên là một cây súng phiên bản cấp cao. Nghe hai từ cấp cao thôi là ta đã biết hỏa lực của nó đến đâu. Thứ hai là cây rìu phiên bản mạ vàng. Với cây rìu này thì việc chặt cây cổ thụ giống như chặt một cành cây nhỏ. Tôi thật sự rất thích các vật phẩm phúc lợi mà thế giới này mang lại. Tôi đã ở trong rừng được 1 tuần 6 ngày. Tôi sẽ tạo một chiếc máy khoan. Chiếc máy này nó sẽ khoan bên dưới lòng đất để tìm nhiên liệu và phế liệu. Mặc dù thời gian nó khoan được một nhiên liệu khá là lâu, nhưng sẽ tiết kiệm được ít thời gian cho tôi khi đi tìm nhiên liệu. Ngày 14, sức phòng thủ lửa trại của tôi đã đạt đến cảnh giới an ninh nghiêm ngặt. Giờ thì nên gọi là căn cứ thay vì gọi là lửa trại thì sẽ hợp hơn. Với những tháp súng và tháp nỏ đang quan sát gắt gao thì ngay cả một con ruồi cũng không thể bay vào được. Được rồi, sức cháy ngọn lửa trại lên đến cấp 6, nhưng có vẻ vẫn chưa phải là cấp tối đa. Điều đó cũng không quan trọng là đứa trẻ cuối cùng đã hiển thị. Tình trạng bây giờ tôi đã quá vững mạnh về mọi mặt, không nhất thiết phải tốn công đi tìm nguyên liệu. Zombie đã lên đến 20 con cho đợt tấn công, và người quân đội cũng tham gia vào trận chiến. Tôi đang tự hỏi người trong quân đội đang liên minh với bọn thổ phỉ chăng? Những đêm tiêu diệt zombie thì tôi đã có gần 1.000 tiền. Cửa hàng của người thương gia có bán chiếc mũ sắt. Chiếc mũ này trông như chiếc mũ của tựa game bắn súng nào đó. Và thứ đặc biệt hơn là tháp súng bắn tỉa. Tiếc rằng vị thương gia chỉ bán 2 tháp súng này. Nếu có nhiều hơn thì tôi sẵn sàng mua với giá gấp đôi. Hãy cùng chiêm ngưỡng những cổ máy chết chóc bắn hạ từng con zombie. Những cổ máy súng này đúng là một bức tường thép chặn bọn zombie khỏi tôi. Tôi có thể nói đùa rằng nếu tôi có một chiếc giường ở đây thì tôi sẽ ngủ trong khi vẫn còn zombie xung quanh đấy. Ngày 18, dường như người thương gia không còn gì mới để bán cho tôi. Chỉ có một thứ là 2 tấm thép được phủ gai băng. Nhìn qua tôi đã biết được rằng tác dụng của nó sẽ làm chậm kẻ thù khi dẫm lên. Bắt tay vào việc chính thôi, đi cứu đứa trẻ cuối cùng và hãy kết thúc cuộc bi kịch này. Tôi đang trên đường hướng đến đứa trẻ đó, và nơi đứa trẻ đó bị giam rất khó tìm hơn những đứa trẻ khác. Đã vài ngày liền tôi vẫn chưa thấy tung tích. Sau một hồi lâu cuối cùng tôi đã tìm được nó. Lần này thật kỳ lạ, hết quân đội giờ đến cảnh sát. Dễ hiểu hơn là cảnh sát đã bị nhiễm bệnh. Thậm chí khẩu súng trường cao cấp của tôi cần phải mất 3 phát vào đầu mới hạ được một tên. Tôi chưa từng dám nghĩ rằng tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ này. Song 2 tên này thì xem như tôi đã cứu được 4 đứa trẻ. Đứa bé này là một bé trai mặc đồ gấu trúc. Vẫn là câu nói quen thuộc, em ấy sẽ tự thân tìm đường về nhà. Vậy là đã xong, tôi đã chính thức làm tròn nhiệm vụ tìm ra 4 đứa trẻ. Trên đường về căn cứ tôi đụng độ với gấu. Nhưng thật buồn cười khi tôi cân một lúc 2 con mà không hề hấn gì. Có thể lúc này tôi không chỉ đơn giản là một người bình thường, hoặc do tôi quá giỏi về mảng chiến đấu. Vừa về đến lửa trại tôi đã nhận ra một điều, đây không chỉ là một cuộc giải cứu vô vị, mà nó mang rất nhiều kỷ niệm và cảm xúc khó quên. Từng cây súng, từng cây nỏ bắn tên đã cố bảo vệ tôi khỏi nguy hiểm. Nhưng cũng đã đến lúc nói lời chia tay tại đây. 4 đứa trẻ đã an toàn khỏi bọn buôn người. Tôi không còn lý do nào để ở đây thêm một ngày nào nữa. Được rồi, tôi đã hoàn tất chiến dịch giải cứu. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Mong rằng các bạn thích video này. Còn giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở một video về những thế giới bản sao của 99 đêm trong rừng.